Hồng Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Do lớp trưởng thích ấy. Nên em tán thử và cuối cùng là đổ được vợ luôn ạ. Tụi em cũng yêu xa mà nhiều khi cũng buồn hay là chia tay. Xin mời quý vị dành một tràng pháo tay để chào mừng cặp vợ chồng thứ nhất. Rồi, xin chào hai em. Dạ, chào anh chị. Em tên là Vũ Văn Tuyền. Em đến từ thành phố Pleiku. Năm nay em 28 tuổi. Tuyền đúng không? Dạ, dạ. Em là một nông dân. Nông dân. Dạ, còn đây là em. Xin chào cô Hồng Vân với anh Quốc Thuận. Em tên là Lý Thị Phượng. Năm nay em 30 tuổi. Nghề nghiệp của em là kế toán và giờ cũng sắp là một nông dân. Sắp là một nông dân, có nghĩa là về Pleiku luôn. Dạ. Tức là về phụ công việc đi. Tuyền nói Tuyền là nông dân nhưng mà là nông dân về ngành nghề nào? Dạ, em nuôi ong, bán ong giống cho bà con. Thì chơi đó giờ bị ông đánh chưa? Dạ, nhiều hơn bị vợ đánh. Rồi hai em lần đầu tiên gặp nhau là ở đâu? Dạ, hồi đó thì em đi học kế toán, xong rồi ảnh cũng có một cái phòng vé nhỏ nhỏ ở đây. Xong rồi ảnh cũng theo học kế toán để phục vụ cho công việc của ảnh. Ảnh cùng nhóm với em, xong rồi ảnh lên ảnh thuyết trình. Em thấy ảnh xấu quá. Hồi đó ảnh xấu lắm. Ảnh mặc cái quần ngắn ngủn mà cái áo thì rộng thùng thình mà nhưng mà ảnh thuyết trình hay. Rồi sau đó em cũng có ấn tượng, rồi sau đó ảnh xin số điện thoại của lớp trưởng rồi cũng nhắn qua nhắn lại xong rồi đi chơi. Thực ra là do lớp trưởng khích rồi. Nên em tán thử. Nếu mà đổ thì đi nhậu, nhưng mà không đổ thì phải dẫn anh ấy đi nhậu. Nhưng mà cuối cùng là đổ và được một bữa nhậu. Được vợ luôn ạ. Vừa được nhậu vừa được vợ, vừa được tiếng nữa chứ, đúng không? Và bao lâu thì hai bạn mới là bắt đầu yêu nhau? Một năm sau đó là tụi em yêu nhau. Năm đó là năm 2010. Sau đó thêm một năm thì ảnh về quê nuôi ong lập nghiệp ở đó. Thì tới 2014 thì em mới chịu về rồi đám cưới. Dạ. Ủa là hiện giờ là các bạn đang sống ở Pleiku hay ở thành phố Hồ Chí Minh? Dạ, ở Pleiku ạ. Bây giờ cưới được mấy năm rồi? Dạ, cưới được gần 3 năm rồi. Em quen 7 năm. Trong cái thời gian yêu nhau thì hai em có gặp những trục trặc gì trong tình yêu không? Tụi em cũng yêu xa mà nhiều khi cũng buồn, cho nên là em cũng hay giận hay là chia tay. Trục trặc lắm. Nói chung bọn em yêu xa, thành ra cũng vào tranh thủ được một chút thì hai đứa cũng không vượt quá giới hạn. Chỉ là ôm bên ngoài thôi. Nhưng mà cứ bắt đầu em sắp xếp thời gian em chuẩn bị đi về, hoặc là em về rồi cái là cô vợ em mới lại nhắn tin bảo là em đã có bầu rồi. Bây giờ anh phải mua que thử để cho em thử chứ không là chết. Ba mẹ em mắng chết la chết. Em bảo chứ trời ơi, ở Sài Gòn nóng quá sao mà trứng nó tự nở được. Chắc là không có đâu. Vợ em thì cứ nhất quyết bảo là không, chắc là có gì đấy rồi chứ không tự nhiên mà nó chậm như vậy được đâu. Bắt em mua qua thử xong cái không có gì hết. Rồi em an ủi xong hai đứa lại ôm lần nữa, rồi một tháng sau lại Lại chậm. lại chậm tiếp. Coi như này là có bầu qua đường mồ hôi rồi. Thật ra em hồi đó em cũng ít biết mấy cái chuyện đó lắm, mà em cũng sợ tại vì nhà em không có ai như thế hết. Ví dụ như mà lỡ có chuyện gì á thì sợ ba mẹ thất vọng. Bao nhiêu lâu thì mới vượt qua giới hạn? Dạ, đến ngày đám hỏi. Rồi sau hôn nhân thì cái vượt qua giới hạn nó vui không? Dạ, cũng bình thường. Cái ngày Bình thường sao? ngày đám hỏi là đã vượt quá rồi, đúng chưa? Dạ, Dạ. sau đám hỏi. Sau đám hỏi mới vượt. Cứ coi như là sau hôn Đó. nhân đi, tức là Lúc đấy sau làm cái em lời thấy hứa đi. mặt ba mẹ vợ có vẻ thoải mái. Tin tưởng rồi em mới dám đả động đến chuyện đấy. Sau khi đám cưới về thì có những cái tật xấu gì có lòi ra không? Thì vợ em hồi yêu nhau rất là hiền. Hiền, cực kỳ hiền. Em chưa thấy ai hiền như vợ em. Nói cái gì cũng dạ dạ vâng vâng. Ai nói gì cũng cười. Mà đến một hôm em có nhắn tin chúc Tết với bạn gái cũ. Thì nhắn tin chúc Tết vậy thôi. Bây giờ mà da gà em vẫn còn nổi đây. Sao? Phát hiện ra vợ em một con người đáng sợ. Đáng sợ như nào mà đáng Sức sợ? sức phá hủy còn hơn người sắp nữa. Em phá hết tất cả những cái vật gì có thể cầm được. Trời ơi, coi như IS tàng qua đó hả? Chỉ mỗi nhắn tin chúc em và gia đình
ăn Tết vui vẻ. Sao em biết được hay vậy? Dạ không, cũng tình cờ thôi. Em cũng tin tưởng lắm, chẳng bao giờ em cầm tới điện thoại của ảnh đâu. Kể cả lúc yêu hay là cưới về cũng vậy, cũng không có kiểm soát. Xong rồi cái cũng giống như là mình linh cảm được á. Xong rồi ảnh nhắn tin cho người yêu cũ của ảnh vậy. Cái em cũng buồn, em bảo chứ sao bữa giờ kêu là không liên lạc gì nữa hết rồi. Mà giờ còn nhắn tin chúc Tết thế này thế kia sùm. Xong em nổi cơn tâm bệnh lên. Em Đánh rồi đấy chị. Đánh luôn. Rồi. Đánh luôn á hả? Dạ, đánh rồi. Rồi cái kỳ đó xong rồi là hết bao nhiêu tiền để cha sắm sửa lại đồ đạc như cũ? Em thấy vợ em có cái tật xấu là ném đồ như vậy. Là em đi mua toàn đồ gốm sứ. Còn đồ mắc tiền. Dạ em về em ăn cơm cũng chỉ nhìn cái chén thôi là đã thấy no rồi. Từ đợt đấy đến giờ là vợ em bỏ luôn, chỉ ném cái chai nhựa thôi. Nghĩa là giận nhưng mà vẫn còn lý trí, đúng không? Hãy còn tật xấu chồng em. ảnh hồi yêu thì ảnh cũng chiều chuộng em lắm, nhưng mà bữa nay cũng bớt rồi. Với lại cũng nóng tính lắm. Trong công việc á, em mà làm sai cái gì cái chu cha ảnh nhăn, ảnh nổi cơn lên, ảnh cũng dữ lắm. Chỉ là công việc Nóng thôi ạ. tính rồi cũng nhăn nhó em. Với em thì em có sở thích là thấy người ta mà giết con gì là em mua con đấy về để em nuôi. Thì vợ em cũng có cãi vã nhiều lần về cái chuyện đấy. Ồ, vậy à, thí dụ như là em nuôi được bao nhiêu con à? Em nuôi rắn, chăn, tắc kè, kỳ đà, quạ đen, Cả chim cú mèo, rùa. Anh thấy cái con gà nó sắp gãy chân rồi, anh năn nỉ anh mua về, anh lấy sắt anh gắn vô cái chân con gà, con gà nó liền lại được cái chân. Cái anh nuôi nó lớn, xong rồi lần sau anh đi anh lại thấy con rắn đồng bào người ta bắt được, cái anh lại năn nỉ anh mua, anh đem về anh nuôi. Giờ nhà em giống như là trạm cứu trợ động vật chứ. Ồ vậy đó hả? Nhưng mà em nuôi chơi vậy thôi chứ em có... Dạ em nuôi xong rồi Bán em lại thả, xong rồi người ta bắt trộm rồi người ta bán lại cho em. Rồi em mua em lại nuôi rồi người ta lại bắt trộm, người ta lại bán lại cho em. Vậy đó hả? Rồi, có lần em nuôi một cặp bồ câu, nó em thương hay là thương luôn. Em thấy cặp bồ câu người ta sắp thịt tội, em mua về. Cái em đi ong, đi lên trại. Về cái vợ em mới nấu cháo bồ câu cho em ăn. Em ăn ngon ơi là ngon luôn. Vì ở trên rừng thì nó hơi thiếu thốn. Lần đầu tiên em khen vợ em là em nấu ăn ngon. Xong rồi cái vợ em để em ăn xong hết. Xong vợ em bảo là ngon không anh? Bảo ngon. Bảo bồ câu của anh ấy. Rồi em bỏ lên phòng em ngủ. Vậy Ủa, nhưng á? mà tại sao vậy mà em làm thịt bồ câu vậy? Ảnh nuôi mà con bồ câu nó cứ đi ra đi vào, xong nó vào nhà em nó ỉa tùm lum tà la hết. Em dọn mệt quá, em nhăn ảnh, em nhăn nhiều lần lắm mà anh không chịu. Xong rồi cái em mới xử luôn. Con chuyện con tắm con cám á. Em buồn cả tháng trời luôn. Bị ám ảnh mà 6 tháng em không dám ăn lại chim. Rồi giờ em vẫn còn mua Thì lại em những con vật. cũng thuyết phục vợ em, nói vợ em là mấy con này nó tội lắm, mình nuôi nó rồi mình giúp nó. Mà nuôi con này là có những cái này thích này, cái kia thích này. Con chăn nó tội lắm, nuôi con chăn là sau này nó chơi với mình nó hiền lắm, không có sao đâu. Hoặc là như hôm vừa rồi em thấy cái đàn heo người ta sắp thịt, em về em có bảo là em ơi có cái đàn heo kia tội lắm. Chưa nói gì hết là vợ em bảo anh mà bắt cái đàn heo đấy về là anh ra ngoài chuồng heo anh ngủ luôn. Bây giờ em mong muốn chồng em thay đổi điều gì? Bớt nóng một chút. Trong công việc thì không biết gì thì ảnh chỉ, chứ còn đừng có mắng. Có nghĩa là chồng đừng có mắng mỏ nhiều quá đúng không? Có chuyện gì góp ý gọi là... Chỉ công việc thôi ạ, chứ trong gia đình em giống em là một chú cún. Cuốn không? Chú Quyết chị. Rồi còn em mong muốn vợ thay đổi điều gì? Em mong vợ em thay đổi một cái là về việc nuôi con thôi. Hai vợ chồng em rồi mâu thuẫn nhiều cái việc nuôi con. Hồi em mới sinh con là em ước là bụt cho em bầu vú để em nuôi con. Bởi vì cả bên nội bên ngoại rồi cả vợ em là đều nuôi con bằng sữa công thức không à. Trong khi đấy là sữa mẹ ngon như thế, không bao giờ bị thiêu. Rồi đi chơi xe cũng không phải mang bình thì hoàn toàn không cho bé bú, chỉ có dùng sữa công thức thôi. Thì bé nhà em nó hơi còi một chút vì không được bú nhiều sữa mẹ. Đến lúc em thuyết phục được vợ em rồi thì vợ em lại bị sốt xuất huyết. Thế là hai bố con phải cai sữa. Con cai sữa. Chỉ có con em phải cai sữa. Lúc đấy bé mới được 7 tháng đấy. Em tiếc cái đấy thì em hy vọng là hai đứa miệt mài đứa thứ hai thì vợ em sẽ nuôi con khoa học hơn một chút. Sao vậy? Sao vậy em? Em cũng sợ ít sữa, sợ không đủ cho bé bú.
tại bé cũng nhỏ và ít lên cân lắm cho nên em cũng lo. Thế là hỏi ý kiến người này người kia thì ai cũng bảo là thôi mua sữa thêm cho nó bú đi. Tức là lý do là em sợ không có đủ sữa cho con gì? Dạ. Thực ra cái vấn đề nuôi con á, sữa ngoài hay sữa mẹ mà con có còi cọc hay là phát triển á, nó không phải là vấn đề quyết định đó em. Cho nên là em đừng quan niệm là vì cái đó mà con em còi cọc. Nhưng mà tuy nhiên vậy nói, nếu em đủ sữa và em có điều kiện để em cho con bú bằng sữa mẹ là vẫn là tốt nhất. Chỉ ngoại trừ những trường hợp mà những bà mẹ không đủ khả năng. Đó, như chị là không đủ khả năng mà chị đi suốt. Chứ còn nếu em mà ở Pleiku mà không khí mát mẻ, rau tự trồng tươi tốt các thứ thì nên cho con bú mẹ. Dạ, bởi vậy em cũng rút kinh nghiệm đứa sau. Đúng rồi. Em hy vọng điều đấy. Thôi thế chúc là mỗi người sẽ thực hiện cái điều ước muốn của đối phương của mình nha. Dạ. Anh chúc cho hai em mau chóng có được một em bé thứ hai xuất hiện trong gia đình. Dạ, cảm ơn anh chị. Cái tính cách của người con gái đúng như suy nghĩ của em, và em cũng thả những cái thời điểm nó rất là bất ngờ. Kể chương trình này không? Em không nghĩ là kể. Anh có dùng cái đoạn cái viết. Và bây giờ sẽ là cặp vợ chồng thứ hai. Xin mời quý vị dành một tràng pháo tay đón chào họ. Chào hai em. Dễ thương ha. Em xin tự giới thiệu, em là Lưu Thiện Duẩn. Em năm nay 33 tuổi, hiện tại đang công tác tại Bình Dương. Bên công việc gì? Dạ em làm bên ngành môi giới bất động sản. Dưới đó đất giờ còn miếng nào ngon không em? Tại chắc chắn là còn nhiều chứ anh. Giới thiệu cho anh nghe. Rồi nói tới chiều luôn bây giờ. Đất đai ở dưới đó là mênh mông á, Bình Nhớ Dương nghe mà. chưa? Dạ. Rồi mời em. Dạ em chào chị Hồng Vân, Trần Phúc Thuận. Em tên là Ngọc Dung, nay em 29 tuổi. Công việc của em là kinh doanh online. Vợ chồng em lần đầu tiên gặp nhau là trong trường hợp nào? Hai vợ chồng lần đầu tiên gặp nhau đấy là em là người tuyển dụng nhân sự, thì vợ em là người đến tuyển dự. Cái ấn tượng đầu tiên của em về vợ em đó là vợ em xấu. Dạ. Làm mà tôi cứ tưởng đó là lần đầu tiên gặp nhau là gặp cô này là em bị tiếng sét ái tình bởi cổ. Quý vị có đồng ý là cô dâu quá đẹp không? Dạ, tại vì là em cũng không có để ý lắm, thì cái khuôn mặt lúc đấy thì hơi xương xương và hơi gầy. Đó thì em cảm thấy xấu vậy thôi, nhưng mà khi mà xong buổi tuyển dụng thì ra ngồi uống cà phê với nhau á, thì em lại thấy cũng có cái nét rất là dễ thương. Cái gì? Không mặt hết dễ xương mà thương, chỉ quá thương. Hết xương quá thương rồi đó. Dạ. Rồi còn em sao? Em cảm xúc đầu tiên khi em đối diện chồng thì sao? Lúc đó ảnh trắng bóc rồi mà ảnh cao, ảnh ốm, anh chỉ có 62 kg thôi. Tức là tươi hơn bây giờ đúng không? Dạ đúng rồi. Đẹp trai, ăn mặc thì là Đẹp lồng lộng đó, vậy Dạ, đi. đi Hàn lồng Quốc lộng. gì đó. Đó. Nghĩa là tuyển dụng xong thì em mới ra ngoài em ngồi uống nước, em nghỉ xong em đi về. Thì xong ngồi đó thì một lúc thì tự nhiên thấy ảnh ra, cái thấy em ở đây, chị cái là mấy ảnh mới thôi anh ngồi chung, cái hỏi thăm qua lại mới biết là hai vợ chồng ở thì trong thành phố Thủ Dầu Một luôn, là ở gần đó. Thì em học phía sau Đại học Bình Dương đó, thì ảnh ở gần, khi nào rảnh thì nếu mà có duyên gặp lại thì mời cà phê, xã giao vậy thôi, xong rồi về. Rồi sau đó thì có gặp lại nhau tiếp tục nữa không? Có chứ, tại vì khi mà ngồi uống cà phê á thì lưu số điện thoại vào trong máy rồi, thì 2-3 ngày sau em mới lục cái danh bạ ra thì cũng thấy số rồi em mới nhắn tin nói chuyện. Thì lúc đấy thì bạn gái thì cũng chưa có, mà cũng mới từ ngoài Bắc vào nên là cũng hơi buồn buổi tối, cho nên là mới nhắn tin rồi nói chuyện, rồi cũng tán tỉnh chút xíu thì mới mời đi uống cà phê. Dạ. Rồi sao nữa? Khi Tới chưa? Tới luôn Chưa tới. còn nó còn dài lắm, 3 tháng sau mới yêu cơ. Thì uống cà phê thì em mới phát hiện ra thì cô gái này cũng còn nhiều cái rất là dễ thương. Ví dụ? Thứ nhất là cái nụ cười thì em rất là thích, với lại cái tính cách của người con gái đúng như suy nghĩ của em, đúng như mong muốn của em. Thí dụ? Rất là nhanh nhẹ, tháo vát. Phát hiện ra cái bí mật gì mà nó ghê gớm hơn đâu? Có chứ, thì cái đấy thì nó cũng hơi mắc cười và cũng hơi tế nhị. Kệ nó không sao đâu. Thì cái đấy thì vào cái buổi đó, buổi cũng nói chung là yêu nhau rồi, thì buổi tối hôm đấy thì hai đứa đi chơi, thì em trở về tới nhà á, thì hai đứa đang đứng nói chung là lưu luyến một xíu nữa rồi mới về. Thì thì đang nói chuyện thì tự nhiên thì vợ em thả bom một cái thôi. Từ cái tình huống đó thì tự nhiên thấy hai người gần nhau hơn một xíu nữa. Dạ. nói chung là cái nó ngoài ý muốn. Thế là em thì cũng đang nói chuyện, em cũng
bắt mạch của chị khác luôn, thì ảnh cũng biết như vậy. Thì anh cũng bắt của chị khác thôi, nhưng mà nghĩa là mình về thì mình cũng quê. Còn anh này thì anh nghĩ suốt trong đời ảnh luôn. Tới bây giờ là anh nghĩ là sau này mà anh phải đem cái chuyện này ảnh nói cho con, xong mà ảnh nói cho mẹ, ảnh cứ dùng cái đó ảnh uy hiếp. Uy hiếp là sao? Đấy là ví dụ như mà em ngoài không chịu làm chuyện gì cho ảnh là ảnh uy hiếp anh dạ, sẽ dạ kể đúng chuyện rồi này đó, đó. anh uy hiếp chuyện đó. Em nghịch hay là em nghịch ngợm là anh uy hiếp. Coi như ngoài cái chuyện mà ảnh đã lỡ kể cho chị, anh Bin với tất cả mọi người nghe rồi, ảnh đã kể cho ai nghe rồi. Dạ chưa, anh kể chương trình này không? Với em không nghĩ là anh kể. Nói chung là chồng em rất là kín miệng, rất là ý tứ. Nói chung là em có một người chồng rất là thương em, rất là ý tứ. Cái chuyện thả bơm là anh không kể ai nghe hết, anh chỉ kể cho toàn quốc nghe thôi. Nhưng mà anh này dễ thương không có gì. Mới đầu thì mình hơi sốc chút xíu nhưng mà sau đó là dễ thương đúng không? Em trêu ảnh thôi. Tại vì ở trong nhà thì là làm cái gì vui, buồn hay này kia là đều một mình em. Nói chung là một mình em khuấy cả cái gia đình. Cho nên là những lúc mà nghịch ngợm hay này kia mà anh đang thách em mà đứng lại, anh sẽ bắt là anh sẽ đánh anh chết. Ví dụ vậy đó. Là em đâu có dạy gì, em đứng lại em vừa đi em vừa ngoáy, em vừa chơi, em vừa chọc tức, xong rồi là ảnh tức thêm chơi, xong rồi em chạy đi. Tụi em quen nhau bao lâu thì mới cưới nhau? Dạ khoảng 3 năm. Bây giờ cưới được mấy năm rồi? Dạ cưới gần 2 năm. Vậy là gần 5 năm rồi đó, vợ chồng quá son. Tụi em có em bé chưa? Dạ chưa. Ồ, hèn gì mới chơi được trò đó. Rồi sau khi cưới về thì vợ em còn có những tật xấu nào đáng yêu không? Không còn tật xấu đáng yêu nhưng mà còn cái tật xấu không có vui, đó là rất là làm biếng ăn. Lười ăn đúng không? Lười ăn và biết mình đang bị bệnh nhưng mà cũng rất là làm biếng ăn. Không ăn Bỏ đâu. bữa ăn không đúng giờ. Bệnh là bệnh cảm này nọ đồ hả? Đau bao tử ấy. Ồ, Đâu nguy có hiểm tưởng lắm mà nha. làm biếng ăn hả trời. Ngay cả cái lúc em đi làm mà em không có nhà ấy, bổ bữa hoài, em nói hoài không được, bao nhiêu năm rồi không được. Còn em, Chồng sao? Kể tật chồng xấu em có đi. tật xấu gì? Ảnh quá ít nói và ảnh có những cái lý do biện minh về cái sự ít nói của mình, nó rất là khó chịu. Tại vì nếu mà mình không nói rõ ràng thì mọi thứ nó sẽ không có rõ ràng. Ảnh cứ im lặng, ai nói đúng cũng im, sai cũng im, chửi cũng im, nói chung cái gì cũng im. Ví dụ cụ thể như là bạn bè hay là ai đó mượn tiền, nó không phải là mình khó khăn trong chuyện đó, nhưng mà cái tính em là em phải rõ ràng và cái gì cũng phải nói cho rõ. Thì bạn bè mượn tiền thì mượn xong rồi vài ngày trả, ví dụ như vậy thì cũng được, nhưng cái vài ngày đó là có thể kéo lên tới vài năm, nhưng mà không bao giờ anh hỏi, anh cứ im lặng. Xong em hỏi sao anh không hỏi, nói thì hỏi gì hỏi, nếu mà người ta biết điều á thì đúng ngày đúng giờ ta trả, còn người ta đã không biết điều thì mình có nói thì cũng không có được gì, mình nói chi. Là đó là cái lý do. Xong hoặc là ai mà gây gỗ hay là làm cái gì mà khó chịu bực mình, làm sai với mình á, em hỏi sao anh không nói rõ là như vậy mình không thích hay này kia chứ. Thì anh nói làm chi, trách làm chi, chẳng lẽ mình trách người ta thì mình bằng người ta rồi, thì cũng là một lý do để cho sự im lặng tiếp. Như vậy cái này đâu phải là ít nói mà là không có muốn làm người khác bị tổn thương. Chứ còn ít nói sao em rủ được tham gia chương trình này? Trời ơi, 100% là vợ em tác động đi đấy chị. Mà nãy giờ thấy hỏi tới đâu trả lời tới đó, mà cũng nói uyên bác lắm chứ đâu có ấy đâu. Ví dụ như nói luôn cả được cái bí mật của vợ. Ảnh nữa là ảnh hay kể nể người khác lắm, ảnh kể nể trong Thì tất đó, cả. cả nể và sợ Sợ người làm khác tổn bị thương tổn hả? thương, đúng không? Đúng rồi, nhưng mà không nghĩ tới em. Có nghĩa là ảnh không nghĩ tới tổn thương của vợ. Cái thời gian gần đây á, là khoảng 2 tuần nay là em rất stress. Tại vì em kinh doanh thì cũng lâu rồi. Cái đầu tháng với lại cuối tháng là công việc nó rất là nhiều. Tại vì nợ tiền hàng hóa rồi là buôn lên đơn, sĩ lên đơn là nó rất, nói chung là nó rất là căng thẳng. Em có phải làm việc là 24/24 gần là như vậy. Thì cái bữa đó là mới sửa sang lại cái shop cho em, là gắn cửa kính rồi gắn máy lạnh, làm thêm kệ. Thì mới nói là em nhờ anh đi giao hàng, thì ảnh đi em mới về, ảnh vừa mới về tới nhà thôi, anh kêu em nhanh lên đưa anh đi, tại vì ảnh chuẩn bị đi đá banh. Em ấm ức rồi, em phải vừa bỏ đó anh chạy ra lấy hàng, đưa ảnh đi nữa thì đi xong rồi vừa về tới nhà là ảnh đưa tiền cho em để em trả tiền cho thợ. Xong cái là ảnh quay xe ảnh đi một phát luôn. Mà lúc đó là nhà thì là mẻ kiến á, rồi là cát bụi, nói chung là nó ngập đầu á, mà đơn hàng thì nó đầy nhóc ra, một mình em, xung quanh không có ai hết, là tự nhiên cảm giác một mình nó bị cô độc, mà giống như là mình không hiểu là tại sao mình phải làm hết như vậy. Cái xong em mới vào em ngồi ghế, em ngước mắt lên mà em khóc ấm ức, mà được 30 phút quá cho nó
hết cái giải tỏa của em xong em mới đứng lên em dọn dẹp, rồi em mới bắt đầu là bình tĩnh, rồi em mới nhắn tin cho ảnh. Thì em nói là anh làm như vậy anh có thấy cái sự tổn thương ảnh hưởng tới em không? Ảnh không trả lời luôn. Thì lúc về nhà tối em xem lại 2 tin nhắn ở trong máy không còn, em không biết là ảnh xóa hay là ảnh không nhận được, em không biết. Là tới giờ em cũng chưa có hỏi, là cũng hơn tuần rồi. Chiến tranh lạnh ảnh về em cũng dọn dẹp hết rồi, nhưng mà trong người em là lúc nào cũng chực trào, là em nghẹn ngào lên á. Xong rồi tối Linh ngủ thì ảnh lên ảnh ngủ ngáy hò hò rồi, cả nguyên một đêm em nằm khóc đến sáng vậy sưng mắt thì ảnh cũng đâu biết. Đi làm bình thường cái ngày hôm sau thì cũng nói chung chiến tranh một ngày nữa, rồi sau đó thì chương trình mới gọi. Thì lúc đó em mới nói chung là em thích những cái chương trình này lắm, cái em mới vui lên một chút. Đó là em mới suy nghĩ rồi thôi thì của hai vợ chồng cũng bình thường. Bây giờ là giờ em kể ra thì em mới biết đúng không vậy? Dạ em biết chứ. Tại em vì biết giờ em khóc nguyên đêm không? cái nguyên đêm thì tại vì em ngủ làm sao em biết. Lúc trước là em cũng không đi đá banh đâu, nhưng mà thời gian gần đây thì cái mức độ nhậu nó hơi nhiều, cho nên em cũng dành thời gian để đi thể dục thể thao cho nó theo cái ý của vợ. Cứ chiều lại là em đi đá banh à. Đó thì hôm đấy thì công việc thì người ta đến người ta làm cũng gần xong rồi, giờ chỉ còn dọn dẹp nó thôi. Thì em nói là để tí nữa rồi anh đi đá banh về rồi anh dọn cho. Nhưng mà tại vì vợ em có cái tâm lý hơi nặng, hàng hóa nhiều quá thì stress, thì cái đấy em thật sự em không biết. Đó, cái đấy là cũng do lỗi của em không có để không quan tâm đến. Cho nên là cái hôm đấy thì em cũng thấy vợ em như vậy thì em cứ để im rồi 1 ngày 2 ngày rồi vợ chồng cũng lành lặn lại thôi. Dạ. Chị thấy vậy nè, hai đứa qua cái câu chuyện của tụi em á, chị có cái cảm nhận á là vợ em là một người phụ nữ giỏi đúng không? Giỏi giang. Rất là giỏi. Giỏi giang, quán xuyến và rất là biết điều. Dạ. Thì thường á, những người phụ nữ như vậy á, họ hay che giấu những cái điều họ mong muốn ở đối phương. Tại vì tức là mình cứ nghĩ là họ sẽ phải cảm nhận được cái điều mà mình đã cố gắng, những cái điều mình đã hy sinh chu toàn cho cái tổ ấm của mình. Nhưng mà cái điều mà em muốn á, nó vượt cao lắm, mà không phải người đàn ông nào họ cũng làm được cái điều đó. Ý chị nói đây là như vậy. Thành ra là em phải chấp nhận cái mà chồng em đang có là ở cái điểm tốt trước. Cái thứ hai, khi chồng em như vậy thì em phải chia sẻ. Có nghĩa là em đừng có để chồng em đón ý em. Em phải nói, ví dụ như ngày hôm nay em nói, chồng em sẽ hiểu, chồng em sẽ thấy được là công việc của em là như vậy đúng không? Rồi thì em cứ tỉ tê em nói anh ơi thế này thế nọ thế kia. Còn về phần em phải tập bỏ cái thói quen tự chịu đựng một mình và tự stress. Bởi vì em biết sao không? Khi em có con, cái stress nó lên rất nhiều, tức là nó còn nặng hơn như vậy nhiều lắm. Và như vậy nó rất dễ đi đến vấn độ gọi là trầm cảm sau khi sinh. Mà cái đó vô cùng nguy hiểm. Cái đó mình bị mất ý thức luôn, tức là mình không biết mình bị luôn. Em hiểu không? Thì em phải tập từ bây giờ. Chị nghĩ chắc vợ chồng em đang mong mỏi có con đúng không? Dạ đúng rồi. Chính vì á, em nhiều cái stress như vậy quá, nó cũng ảnh hưởng đến vấn đề có con nữa, đúng không? Thành ra mình phải thoải mái. Thậm chí em phải tập cho em vô tư đi một chút xíu, vô tâm đi một chút xíu, để đừng có cả nghĩ nhiều quá. Mệt đầu á là khó có bầu luôn. Cô bé vô tư giỏi hơn chút xíu đi. Không, cái đó thiệt, cái đó là có lợi cho cả đôi bên. Cái đấy em mong muốn lắm đấy. Thiệt, chị nói thiệt mà. Em nhiều lúc em vô tư là vì em muốn vợ em như vậy. Bây giờ phải thoải mái, phải relax lên em. Chúc ta có con đi. Rồi xin chúc cho hai vợ chồng em mau chóng có được một em bé kháu khỉnh sẽ xuất hiện trong gia đình của mình ha, trong năm 2018. Có là nhớ báo tin cho chương trình biết nha. Rồi, cảm ơn tụi em. Cảm ơn em. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hiểu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một bộ sản phẩm dưỡng trắng da toàn thân Phi Thanh Vân, chiết xuất từ các dưỡng chất thiên nhiên trị giá 2 triệu đồng. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm sữa ong chúa viên nang Biflex, giúp tăng cường hệ miễn dịch, giảm cholesterol, giúp tái tạo tế bào da, làm sáng da và mịn màng, trị giá 2.300.000 đồng. Và món quà thứ ba chính là một bộ viên giảm cân Superstar của công ty Beauty Care USA, trị giá 900.000 đồng một hộp, với các thành phần từ thiên nhiên giúp thanh nhiệt, giải độc, thu gọn vòng eo, cảm nhận hiệu quả ngay trong tháng đầu tiên. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùi đồi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu của chị Hồng Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Mời các bạn đâu lưng lại nhau và nghe kỹ câu hỏi của tôi nha. Vợ của bạn sợ con gì nhất? Vợ của Tuyền sợ nhất con gì? Quý ba, con trăng, con ong. Trời ơi, con gì nhất không sợ? Con chó. Bây giờ mời hai ông chồng bước lên một bước, nhìn nhau vào quánh tù xì. Bắt đầu. 1, 2, 3. Như vậy là Dũng, hai vợ chồng em được ưu tiên chọn màu gì? Màu hương. Hai chồng em
Màu đỏ. Màu đỏ. Rồi chị màu vàng đi. Thôi màu xanh cho nó Rồi. nam tính. Rồi. Rồi, bước lên. Thuận và chị Vân sẽ mở trước nha. Hai cặp vợ chồng khoan mở nha. Đề nghị quý vị đếm từ 1 tới 3 nào. 1 2 3 Rồi, mời hai vợ chồng chuẩn bị mở nào. Đếm 1 mở lên. Như vậy chúc mừng cặp vợ chồng của Dũng đã may mắn nhận được một hộp viên uống Superstar trị giá 900.000 đồng. Và chúc mừng cặp vợ chồng của Tuyền đã may mắn nhận được miếng cước chui nồi và một cặp vé xem kịch tại sân khấu Kiều Hồng Vân. Cước chui nồi là biểu tượng của sự hạnh phúc bền chặt, không phải ai cũng muốn dính cước chui nồi là có đâu nha. Và như vậy khán giả của chúng ta khi xem chương trình Vợ Chồng Son tuần này sẽ có 2 cơ hội nhận được 2 phần quà. Trước tiên là một bộ sản phẩm sữa trắng da toàn thân Phi Thanh Vân trị giá 2 triệu đồng và một bộ sản phẩm sữa ong chuối Viên Nang Biflex trị giá 2.300.000 đồng. Và chúng ta phải trả lời được câu hỏi của Kiều Vân đưa ra. Và câu hỏi như sau. Câu thứ nhất, cặp vợ chồng thứ nhất đến từ đâu? A. Gia Lai, B. Đắk Lắk và C là Đắk Nông. Câu thứ hai, có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Quá đơn giản phải không nào? Hãy nhanh tay gửi câu trả lời về cho chương trình. Biết được chừng bạn là người may mắn nhận được 2 phần quà đến từ chương trình Vợ Chồng Son tuần này. Và đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Vợ Chồng Son chúng tôi xin nói lời tạm biệt. Chắc chắn chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son.